Xin chào mọi người, mình là Jessica Đào. Ngày hôm nay mình sẽ giải đáp câu hỏi của nhiều du học sinh thắc mắc là du học xong ở lại Mỹ hay là về Việt Nam làm việc nhé. Video này sẽ dành riêng cho mấy bạn đi Mỹ, tại vì mình đi Mỹ và không rành mấy nước khác nên mấy bạn thông cảm nha. Cái điều quan trọng nhất khi mà bạn đặt câu hỏi này là bạn có ở lại Mỹ được hay không. Và nếu mà bạn nào đi học Mỹ thì cũng biết được là nếu mà bạn đi bằng diện visa thì ở lại nó rất là phức tạp. Nhưng mà thôi, cái đó bỏ qua một bên, tại mình nghĩ là khi mà bạn đã đặt câu hỏi này thì có nghĩa là bạn ở lại Mỹ được. Nên ở đây mình chỉ xét tới cái chuyện là bạn muốn làm gì và ở đâu. Trong video này mình sẽ nói về hai phần. Phần 1 thì mình sẽ trả lời chung, và phần 2 mình sẽ trả lời vô chuyên sâu về ngành nghề nhé. Đầu tiên là câu trả lời chung. Thực ra đây là câu mà tất cả mọi người không muốn nghe. Rất đơn giản, chỉ có bạn mới biết bạn muốn cái gì. Vì sao? Thứ nhất là mỗi người sinh ra mỗi khác, không ai giống ai hết. Nên sẽ có người hợp Mỹ và có người hợp ở Việt Nam. Ví dụ nhiều người thích sống ở thành phố nhộn nhịp và nhiều người thì thích sống ở những vùng yên tĩnh. Thứ hai là mỗi đất nước đều có những mặt tốt và mặt xấu khác nhau. Không thể nào mà nói là ở Mỹ thì tốt và ở Việt Nam là xấu cả. Việt Nam bây giờ rất là khác với lại 30-40 năm trước. Ý tôi nói là bây giờ Việt Nam phát triển rất là nhiều rồi đó mấy bà. Đó là lý do tại sao mà người nước ngoài thì kéo tới Việt Nam đầu tư, còn người Việt Nam mà sau khi sống ở nước ngoài nhiều năm thì cũng về Việt Nam để kinh doanh là vậy đó. Việt Nam là đất nước đang phát triển và còn rất nhiều mảng để khai thác. Thứ ba là cũng vì tùy thuộc mỗi người thôi. Nếu như bạn giỏi thì bạn ở đâu cũng kiếm tiền và sống được cả, đúng không nè? Giỏi ở đây ý mình không nói là bạn phải như là thần đồng, phải xuất chúng, mà giỏi ở đây có nghĩa là bạn luôn tự tin về bản thân của bạn và luôn tìm kiếm, học hỏi thêm, phát triển bản thân thêm. Mình sẽ chia sẻ một chút về kinh nghiệm bản thân của mình nhé. Hồi mà mình còn ở Việt Nam nhiều thì mình bắt đầu xây dựng kênh Instagram cá nhân khoảng 9 năm trước. Thời đó là người ta còn chưa biết về ngành sáng tạo nội dung là content creators là gì nữa. Mà lúc đó mình và một số người khác đã có mấy chục ngàn followers trên Instagram rồi. Nên lúc đó kiểu hàng quán cà phê, nhà hàng gì cũng mời tới ăn. Và các nhãn hàng thì mời tới dự event này nọ. Lúc đó vì mình là một trong những người influencers đời đầu nên còn được báo Tuổi Trẻ viết về mình nữa. Mà kiểu lúc đó là còn báo giấy nữa mọi người, nên là bọn ngoại mình có đọc được luôn á. Lúc đó thì mình làm cái đó ở bên Việt Nam và cả ở bên Mỹ, tại vì lúc đó mình đã bắt đầu đi du học rồi. Và lúc mà mình làm ở bên Mỹ á, thì hãng xe Lexus còn gửi hẳn cho mình một chiếc xe Lexus để lái sang một cái bang khác để tham dự event của họ. Thậm chí họ còn trả tiền cho tiền khách sạn và tiền ăn uống luôn. Ghê không? Nhưng vì mình đi du học và chọn học ngành Computer Science nên là khi mà mình tốt nghiệp thì mình quyết định không làm Instagram nữa. Mấy người mà làm Instagram đời đầu như mình, bây giờ người ta đã có mấy trăm ngàn followers rồi và nhiều người còn có mở nhà hàng nữa. Thì bạn có thể hỏi mình là mình có tiếc không? Nếu thực ra mà nói thì mình có tiếc nhẹ thôi, nhưng mà cũng không có tiếc nhiều. Tại mấy bạn biết sao không? Tại vì khi mà mình chuyển qua cái mảng software đó, cái đó cũng là cái mà mình yêu thích mà, chứ đâu phải là ai bắt buộc mình làm đâu. Thì khi mà mình làm cho cái ngành đó thì mình cũng rất là cố gắng. Và sau một thời gian ngắn là mình đã có một cái Google App Service, là một cái app và cái service để cho một cái cộng đồng những người mà thích sưu tầm. Mặc dù cái đó không phải là tầm cỡ Facebook hay cái gì hết á, nhưng mà trong cái mảng của mình á thì tất cả mọi người đều xài cái app đó. So anyway, there's this app called Squish Alert, which literally tells you on what websites like rare squishmallows go in stock. Và chính vì cái sự ảnh hưởng lớn đó nên tờ báo Business Insider nổi tiếng ở Mỹ cũng đã viết về mình. Đó là câu chuyện cá nhân của mình và mình cảm thấy là nó không có quan trọng là bạn ở đâu hay là làm gì. Nhưng mà cái quan trọng là khi bạn làm bất cứ thứ gì thì cũng luôn cố gắng và nhiệt huyết, luôn phát triển bản thân, là ở đâu bạn cũng làm được hết trơn á. Cái lúc này sẽ có nhiều bạn sẽ tự ti suy nghĩ là tại người này giỏi, tôi giỏi, bạn không giỏi. Nhưng mà con người khác nhau có một chỗ hà, là người thì biết suy nghĩ và cố gắng và không bỏ cuộc, còn người thì không dám làm và luôn bỏ cuộc. Vậy thôi à. Ok, cái này là phần 2, mình sẽ phân tích sâu vô chuyên môn ngành nghề nha. Mà cái này là quan niệm cá nhân của mình thôi, nên không phải là cái gì mà kiểu như là chuẩn để mà mấy bạn kiểu bắt bẻ mình đâu nha. Thứ nhất là tùy theo ngành nghề và công việc của bạn để bạn quyết định là bạn muốn ở đâu, ở Mỹ hay là ở Việt Nam. Ví dụ như là ở Mỹ mới ra trường, mặc dù chưa có kinh nghiệm nhưng tất cả mỗi ngành nghề đều có mức lương quy định riêng khác nhau. Entry level salary, ví dụ như là cùng là kỹ sư nhưng mà software engineer là kỹ sư phần mềm sẽ làm lương cao hơn là mechanical engineer là kỹ sư cơ khí. Và nếu mà so sánh về các ngành kỹ sư so với các ngành business thì đa phần những ngành kỹ sư thì đều lương cao hơn các ngành business hoặc là các ngành về
nghệ thuật. Cái này là mình nói về mà khi đi xin việc vô công ty á, chứ không phải là tự mở kinh doanh hay gì đâu nha. Nhưng mà ở Việt Nam thì nó không có cái quy định như vậy. Mới ra trường thì lương thường là ngang nhau, chứ không có sự chênh lệch rõ rệt. Nên là sẽ có những cái nghề mà là mình học cực lắm, nhưng mà lúc ra trường thì là làm lương nó có ít hả. Giả sử như bạn học Computer Science là khoa học máy tính ở Mỹ, một trong những ngành mà được trả mức lương cao nhất ở Mỹ, vì cái ngành đó khó chính người Mỹ cũng nói như vậy mà. Nhưng mà khi mà bạn về Việt Nam làm nhân viên văn phòng thì sẽ được trả bằng một mức lương ngang với một người học kế toán, thì bạn kiểu what the Nói tới đây hy vọng mấy người bạn học kế toán đừng có bực lên nha, vì thực chất ở Mỹ mỗi ngành nghề được có phân khúc mức lương riêng rồi. Vì vậy cái này sẽ dẫn tới cái yếu tố thứ hai là nếu mà bạn về Việt Nam làm business, có nghĩa là mở doanh nghiệp, thì mình sẽ ủng hộ và thấy cái này là tốt hơn là làm nhân viên văn phòng. Tại vì như mình đã nói là Việt Nam rất là đang phát triển, nên là có những cái mảng mà ở Việt Nam mình nó chưa có hoặc là còn đang thiếu sót. Bạn mở doanh nghiệp ở Việt Nam, cái cơ hội phát triển nó sẽ nhiều hơn và cũng ít cạnh tranh hơn, đặc biệt là với những ngành mà nó chưa có ở Việt Nam. Ok, điều thứ ba là nhiều người hay nói chung là kiểu ở Mỹ thì làm lương cao hơn ở Việt Nam á. Thực ra nói như vậy thì cũng hơi bị phiến diện. Tại vì sao? Tại vì mức sống ở Mỹ cũng cao hơn mức sống ở Việt Nam rất là nhiều. Bởi vậy nên mình mới nói là bạn phải xem xét cho cái ngành của bạn học. Tại vì nếu mà cái ngành của bạn học ở Mỹ á, làm mức lương mà kiểu như là đủ sống thôi á, thì thôi về Việt Nam. Nhưng mà nếu mà ở Mỹ mà bạn học những cái ngành mà người ta trả lương cao, sống làm việc mà dư dả một chút thì hãy ở Mỹ. Giả sử như là nếu mà bạn học một cái ngành bình thường, đi làm nhân viên văn phòng thì một năm sẽ kiếm được ví dụ như là 40.000 đô một năm. Cái số tiền đó so với ở Việt Nam thì là rất là nhiều tiền, đúng không? Nhưng mà cái số tiền đó đối với Mỹ thì là một cái con số nói thẳng là nhỏ. Tại vì mức sống ở Mỹ khá là cao. Nếu mà giả sử bạn đi học ngành của tôi, software engineer mới ra trường, bạn sẽ kiếm ít nhất được 80.000 đô một năm. Cái đó ít nhất thôi. Còn nếu mà bạn làm những công ty lớn hơn là hơn 100.000, hơn 200.000 cũng có một năm. Đó, thì khi mà học những cái ngành đó thì bạn ra làm việc ở Mỹ thì nó sẽ được lợi hơn rất là nhiều. Nên là cái ý bạn đang nói ở đây là tùy vào cái ngành nghề của bạn học nữa. Nên là nếu mà cái mức lương mà không có chênh lệch với cái mức sống của bạn nhiều á, thì Việt Nam hay ở Mỹ thì cũng giống nhau hết trơn á. Còn nếu mà mức lương mà quá tốt ở một cái nơi nào đó thì bạn nên ở lại cái nơi đó làm việc. Và cái cuối cùng là cái ngược lại là nhiều người cho là ở Việt Nam thì kiếm tiền dễ hơn. Nhưng mà cái này quay lại cái vấn đề là tùy thuộc vào ở bạn nữa, đúng không nè? Nếu mà bạn giỏi á, thì ở đâu bạn cũng kiếm tiền được. Còn nếu mà bạn không chăm chỉ thì đâu phải ở đâu bạn cũng kiếm tiền được đâu. Ở đâu cũng có khó khăn mà, đúng không? Ok, đây là kết bài. Ok vô. Thực ra á, bạn thích ở đâu á, là bản thân bạn đã biết rồi. Còn nếu mà bạn vẫn còn lăn tăn cái câu hỏi này á, là bị hai trường hợp. Một á, là do bạn đang bị một cái sự níu kéo nào đó ở bên ngoài. Ví dụ như là bạn muốn ở lại Mỹ nhưng mà gia đình và người yêu ở Việt Nam, hoặc là bạn muốn về Việt Nam nhưng gia đình và người yêu ở Mỹ. Điều thứ hai là khi mà bạn mới sang Mỹ, nhiều người cũng hỏi bạn câu này, cái làm bạn cũng suy nghĩ nhiều. Nhưng mà theo mình khuyên là bạn cứ yên tâm đi, ở khoảng 2 năm thôi. 2 năm không? Hay là mới qua thôi là bạn có biết là bạn có phù hợp thích cái môi trường sống này không mà. Dễ biết lắm bạn. Vậy thôi nha. Chúc bạn may mắn.